Chào các bạn, hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm bánh donut. Nào, bây giờ cô mời chúng ta cùng theo dõi. Nguyên liệu làm bánh donut gồm có 200g bột mì số 11, 50g bột mì số 8, 1/3 muỗng cà phê muối, 6g men khô, 15g đường cát, 1 quả trứng gà, 100g nước, 15g bơ mềm và dầu dùng để chiên bánh. Đầu tiên, cô sẽ cho 6g men vào trong chén, sau đó cho 15g đường cát và 100g nước. Trộn đều hỗn hợp cho men tan. Sau khi đã hòa tan men, đường và nước, bước kế tiếp cô sẽ cho 200g bột mì số 11 vào trong tô, 50g bột mì số 8, 1/3 muỗng cà phê muối, 1 quả trứng gà và 15g bơ. Dùng máy có trục sắn và cô sẽ đánh cho hỗn hợp bột, trứng, muối, bơ vừa tan hòa quyện vào nhau. Sau đó sẽ chế chất lỏng vào và đánh đến khi khối bột trở nên dẻo thì chúng ta sẽ dừng lại. Trường hợp bột hơi khô, chúng ta sẽ thêm một ít nước để cho bột tạo thành một khối dẻo nha các bạn. Sau khi tất cả các nguyên liệu được máy đánh trở thành một khối dẻo, cô sẽ cho hỗn hợp này ra bàn và cô sẽ nhào lại nhiều lần. Cho bột ra bàn và nhào lại nha các bạn. Sau khi nhồi bột khoảng 3 đến 5 phút, cô sẽ do viên bột lại và để cho bột nghỉ khoảng 10 phút. Sau đó cô sẽ nhào tiếp lần thứ hai. Với cách nhào bột bằng tay như thế này, thời gian mà mình nhào bột có thể nó kéo dài ra, tuy nhiên nó sẽ giúp cho cục bột sẽ nhẹ hơn trong những lần nhào bột kế tiếp. Cô sẽ dùng cái tô và đậy cục bột lại cho bột nghỉ. Như vậy thì trong quá trình mình đậy như thế này, bột sẽ không bị khô. Sau khi để bột nghỉ khoảng 10 phút, cô sẽ nhồi tiếp. Trong quá trình nhồi, các bạn có thể thấm miếng dầu ăn vô tay và mình nhồi ha. Một tay các bạn giữ bột và một tay các bạn đẩy bột về phía trước và sau đó gấp trở lại. Để bột nghỉ, sau khi bột tăng thể tích, cô kiểm tra bằng cách mình ấn bột xuống và bột nó tạo cái lỗ trũng nha các bạn. Và bột đã tăng thể tích lên trên gấp đôi hoặc là gấp rưỡi cũng được. Thì sau khi mà bột tăng thể tích như thế này thì cô sẽ chia bột ra thành nhiều viên nhỏ, mình tạo hình. Và sau khi tạo hình xong thì chúng ta sẽ để cho bột nghỉ và ủ cho tăng thể tích lần thứ hai. Lúc đó chúng ta sẽ đem chiên. Cô sẽ chia bột thành nhiều viên nhỏ, mỗi một viên bột trọng lượng là 10g nha các bạn. Sau khi đã chia ra nhiều viên nhỏ thì cô sẽ vo tròn từng viên và đặt lên trên một miếng giấy
tạo thành một vòng tròn. Ta sẽ nhồi nhẹ cho viên bột nó chắc lại ha, và sau đó mình sẽ xoay tròn. Các bạn sẽ chụm tay lại, đặt bột vô bên trong những ngón tay và mình sẽ xoay tròn theo một cái vòng tròn cố định cho bột tạo thành một cái viên tròn. Và sau đó mình sẽ đặt lên giấy. Sau khi đã tạo hình bánh xong, cô sẽ dùng một miếng ni lông đậy lên trên mặt bánh. Sau đó chúng ta sẽ để cho bánh nghỉ khoảng 30 phút để bánh tăng thể tích nha các bạn. Trong thời gian để cho bánh ủ mà tăng thể tích như vậy, chúng ta sẽ chọn nơi nhiệt độ cao ấm. Mình để ngay chỗ đó thì bánh nó mau nổi nha các bạn. Ủ bánh được 30 phút, cô lấy bánh ra, các bạn quan sát bánh nở và tăng thể tích lên gấp đôi so với lại cái thể tích ban đầu nha các bạn. Thì lúc này chúng ta sẽ chiên bánh. Cho dầu ăn vào chảo nha các bạn. Bánh donut sẽ được chiên ngập dầu, cho nên các bạn cho dầu khá nhiều giùm cô. Khi dầu nóng đã sủi tăm nha các bạn, cô sẽ thả bánh vào. Các bạn sẽ mang bánh nha, thả vào trong chảo. Trong lúc mình chiên mình thả luôn miếng giấy luôn nha các bạn. Khi miếng giấy tróc bung ra thì cô sẽ vớt miếng giấy ra. Tùy theo sở thích của các bạn có thể làm bánh nhỏ hơn bằng cách là giảm số lượng những cái viên bột này lại. Ví dụ như mình chỉ cần cho 6 viên bột. Còn đây là cái bánh donut mình làm to như thế này để bán, cho nên cái số lượng viên bột nó nằm trong khoảng 70g cho một cái donut. Khi bánh vàng hai mặt, cô sẽ mang bánh ra ngoài và để trên dĩ lưới cho bánh ráo. Và cứ như thế chúng ta sẽ tiếp tục chiên cho đến khi hết số lượng bánh. Cô sẽ meo chảy sô-cô-la và trang trí lên trên bánh donut nha các bạn. Chúng ta có thể trang trí donut bằng nhiều kiểu khác nhau nha.
Cô rải những cái đường cớm nha các bạn. Hoặc mình có thể vẽ sô-cô-la để tăng thêm màu sắc. Cô đã làm xong món bánh donut. Cô mời các bạn cùng thưởng thức chung cho vui nhé. Bếp nhạc cô Mỹ cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Xin chào các bạn.